chuyến đi chơi biển của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mang nhiều kỷ niệm với những hình ảnh thật dễ thương. Chuyến đi biển gần đây của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã nhanh chóng trở thành một trong những chủ đề được cộng đồng mạng quan tâm nhất trong nhiều ngày liên tiếp. Những hình ảnh được chia sẻ từ chuyến đi không chỉ khiến fan thích thú vì khung cảnh biển tuyệt đẹp, mà còn bởi bầu không khí vô cùng dễ thương và tự nhiên giữa hai người. Không cần những khoảnh khắc quá phô trương hay những hành động lãng mạn kiểu phim ảnh, chỉ riêng những nụ cười, ánh mắt và các cử chỉ nhỏ trong suốt chuyến đi cũng đã đủ khiến hàng triệu người cảm thấy rung động. Mọi chuyện bắt đầu từ những bức ảnh được lan truyền trên mạng xã hội ghi lại khoảnh khắc Đàm Tùng Vận và Hứa Khải xuất hiện tại một vùng biển nổi tiếng vào buổi chiều muộn. Ánh nắng cuối ngày phủ lên mặt biển màu vàng cam dịu nhẹ khiến toàn bộ khung cảnh trông giống như một bộ phim thanh xuân đầy cảm xúc. Trong ảnh, Hứa Khải mặc áo sơ mi trắng rộng kết hợp quần dài đơn giản, còn Đàm Tùng Vận diện váy sáng màu rất nhẹ nhàng, không có stylist cầu kỳ hay trang phục quá nổi bật, nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến mọi thứ trở nên đẹp hơn rất nhiều. Điều khiến cộng đồng mạng chú ý nhất chính là cảm giác vô cùng thoải mái giữa hai người. Trong những bức ảnh đầu tiên, cả hai được nhìn thấy vừa đi dọc bờ biển vừa trò chuyện rất vui vẻ. Đàm Tùng Vận liên tục bật cười trong khi Hứa Khải đứng cạnh lặng lẽ nhìn cô với ánh mắt đầy dịu dàng. Có lúc cô cúi xuống nghịch cát bằng chân như một đứa trẻ, còn anh chỉ đứng bên cạnh mỉm cười như thể đang rất thích nhìn thấy dáng vẻ vui vẻ ấy của cô. Một đoạn video ngắn sau đó được fan lan truyền mạnh trên Weibo càng khiến cộng đồng mạng tan chảy. Trong video ấy, Đàm Tùng Vận chạy về phía mép nước rồi bất ngờ bị sóng đánh ướt phần chân váy, khiến cô bật cười lớn vì hoảng hốt. Hứa Khải đứng phía sau nhìn thấy liền đi nhanh đến gần như vô thức muốn giúp cô giữ thăng bằng. Khoảnh khắc ấy diễn ra rất tự nhiên nhưng lại khiến hàng triệu người cảm thấy cực kỳ dễ thương. Nhiều fan sau đó nói rằng điều khiến họ yêu thích chuyến đi biển lần này không phải chỉ vì hình ảnh đẹp, mà vì cảm giác rất bình yên giữa hai người. Không có sự căng thẳng hay khoảng cách thường thấy giữa các nghệ sĩ trước công chúng. Ngược lại, cả hai giống như đang thật sự tận hưởng khoảng thời gian vui vẻ bên nhau giữa tiếng sóng biển và gió chiều nhẹ nhàng. Trong một loạt ảnh khác được chia sẻ sau đó, Đàm Tùng Vận được nhìn thấy đang cầm đôi dép trên tay rồi đi chân trần trên cát. Mái tóc cô bị gió biển thổi hơi rối nhưng nụ cười lại vô cùng rạng rỡ. Hứa Khải đi phía sau vài bước với ánh mắt luôn vô thức hướng về phía cô. Chính ánh nhìn ấy đã trở thành chủ đề được fan bàn luận rất nhiều. Nhiều người nói rằng ánh mắt của anh lúc ấy mang cảm giác rất dịu dàng và đầy sự quan tâm. Điều đặc biệt là trong suốt chuyến đi, cả hai không hề cố tạo ra những khoảnh khắc quá lãng mạn, nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến cộng đồng mạng cảm thấy rung động mạnh hơn rất nhiều. Có lúc Hứa Khải cúi xuống nhặt một vỏ sò nhỏ rồi đưa cho Đàm Tùng Vận xem khiến cô cười rất vui vẻ. Có lúc cả hai đứng im lặng nhìn biển rất lâu dưới ánh hoàng hôn mà không cần nói quá nhiều. Những chi tiết nhỏ bé ấy lại khiến toàn bộ chuyến đi mang cảm giác cực kỳ chữa lành. Nhiều blogger giải trí sau đó còn nhận xét rằng đây là một trong những lần hiếm hoi cộng đồng mạng được nhìn thấy phiên bản thoải mái và đời thường nhất của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Không còn ánh đèn sân khấu hay những lịch trình dày đặc, cả hai chỉ đơn giản là hai con người đang tận hưởng khoảng thời gian yên bình bên bờ biển. Một trong những hình ảnh khiến fan xúc động nhất chính là khoảnh khắc Đàm Tùng Vận ngồi trên bãi cát nhìn về phía biển trong khi Hứa Khải đứng cạnh che nắng cho cô bằng chiếc áo khoác trên tay. Hình ảnh ấy không quá cầu kỳ nhưng lại khiến rất nhiều người cảm thấy ấm áp. Có fan còn bình luận rằng đôi khi sự quan tâm dịu dàng nhất lại nằm trong những hành động nhỏ như vậy. Buổi tối hôm ấy, những hình ảnh hai người đi dạo gần khu vực bờ biển tiếp tục được chia sẻ mạnh mẽ trên mạng xã hội. Ánh đèn từ các quán ven biển phản chiếu nhẹ trên mặt nước tạo nên khung cảnh vô cùng lãng mạn. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận vừa đi vừa cười rất vui vẻ vì một câu chuyện nào đó, còn Hứa Khải thì cúi đầu cười theo. Không ai biết họ đã nói gì với nhau, nhưng chỉ nhìn bầu không khí ấy thôi cũng đủ khiến người khác cảm thấy dễ chịu. Nhiều fan trưởng thành sau này từng chia sẻ rằng điều họ thích nhất ở chuyến đi biển ấy chính là cảm giác thanh xuân rất rõ ràng mà hai người mang lại. Một bờ biển đầy gió, những bước chân chậm rãi trên cát, tiếng cười vang lên giữa hoàng hôn và ánh mắt dịu dàng của một người luôn hướng về người còn lại. Tất cả những điều ấy hợp lại tạo nên cảm giác giống như một đoạn ký ức đẹp trong tuổi trẻ mà ai cũng từng mong muốn có được. Sau chuyến đi, những bức ảnh của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bên bờ biển vẫn liên tục được fan chia sẻ lại suốt nhiều ngày. Có người lưu chúng như hình nền điện thoại, có người chỉnh sửa thành video kỷ niệm đầy cảm xúc. Không phải vì những khoảnh khắc ấy quá hoàn hảo mà bởi chúng mang lại cảm giác rất thật và rất nhẹ nhàng. Và có lẽ chính điều đó đã khiến chuyến đi biển của hai người trở nên đặc biệt đến vậy trong lòng cộng đồng mạng. Không cần những lời nói quá lớn lao hay những hành động quá kịch tính, chỉ cần những nụ cười tự nhiên cùng sự dịu dàng âm thầm dành cho nhau cũng đã đủ khiến rất nhiều người cảm thấy trái tim mình mềm lại giữa những ngày quá vội vã của cuộc sống. Sau khi những hình ảnh về chuyến đi biển của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải tiếp tục được lan truyền rộng rãi, cộng đồng mạng dường như vẫn chưa thể thoát ra khỏi cảm giác dịu dàng mà chuyến đi ấy mang lại. Có rất nhiều chuyến du lịch của nghệ sĩ từng gây chú ý trước đây, nhưng điều đặc biệt ở chuyến đi lần này lại nằm ở bầu không khí vô cùng tự nhiên giữa hai người.
Không có cảm giác cố tình tạo hiệu ứng hay những khoảnh khắc được sắp đặt quá hoàn hảo. Tất cả đều giống như những mảnh ký ức rất thật của tuổi trẻ được ghi lại bên tiếng sóng biển và ánh hoàng hôn dịu nhẹ. Một loạt hình ảnh mới được fan chia sẻ sau đó tiếp tục khiến mạng xã hội bùng nổ. Trong những bức ảnh ấy, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được nhìn thấy đang cùng nhau ngồi trên bãi cát vào lúc mặt trời gần lặn. Cả hai không nói chuyện quá nhiều mà chỉ lặng lẽ nhìn biển trong vài phút rất lâu. Ánh nắng cuối ngày phủ nhẹ lên vai họ tạo nên khung cảnh yên bình đến mức nhiều người nói rằng chỉ cần nhìn ảnh thôi cũng cảm thấy tâm trạng dịu lại. Điều khiến fan xúc động nhất chính là cách Hứa Khải luôn vô thức chú ý đến Đàm Tùng Vận trong suốt chuyến đi, có những hành động rất nhỏ nhưng lại mang theo cảm giác quan tâm cực kỳ tự nhiên. Khi gió biển thổi mạnh làm tóc cô rối lên, anh vô thức đứng nghiêng sang phía cô như muốn chắn gió bớt đi. Khi Đàm Tùng Vận cúi xuống nhặt vỏ sò bên mép nước, Hứa Khải cũng chậm lại vài bước để đi cùng cô thay vì bước tiếp phía trước. Một đoạn video ngắn khác được lan truyền mạnh trên Weibo ghi lại cảnh cả hai cùng chơi đùa với sóng biển vào buổi chiều muộn. Đàm Tùng Vận cười rất lớn khi bất ngờ bị nước biển bắn vào chân, còn Hứa Khải đứng cạnh cũng bật cười theo. Điều khiến cộng đồng mạng rung động không phải là hành động quá lãng mạn mà là cảm giác vô cùng thoải mái và vui vẻ giữa hai người. Giống như họ thật sự được là chính mình khi ở cạnh nhau. Nhiều fan sau đó còn để ý rằng trong suốt chuyến đi, Đàm Tùng Vận cười nhiều hơn bình thường. Nụ cười của cô không mang cảm giác giữ hình tượng trước ống kính mà rất tự nhiên và thoải mái. Có những khoảnh khắc cô vừa đi vừa quay sang nói gì đó với Hứa Khải rồi bật cười đến mức phải cúi người xuống vì quá vui, và mỗi lần như vậy, Hứa Khải đều nhìn cô bằng ánh mắt cực kỳ dịu dàng. Có một bức ảnh đặc biệt được cộng đồng mạng chia sẻ suốt nhiều ngày liền. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang đứng gần mép biển nhìn về phía xa, còn Hứa Khải đứng phía sau vài bước với ánh mắt lặng lẽ hướng về cô. Không có bất kỳ hành động thân mật nào, nhưng chính khoảng cách rất nhỏ ấy lại tạo nên cảm giác cực kỳ điện ảnh. Nhiều người nói rằng bức ảnh ấy giống như một cảnh quay trong bộ phim thanh xuân đầy cảm xúc mà ai nhìn vào cũng cảm thấy rung động. Buổi tối trong chuyến đi biển ấy cũng trở thành chủ đề được fan nhắc đến rất nhiều. Một số hình ảnh ghi lại cảnh cả hai cùng đi dạo gần khu vực ven biển dưới ánh đèn vàng dịu nhẹ khiến cộng đồng mạng gần như tan chảy. Đàm Tùng Vận mặc áo khoác mỏng màu sáng, còn Hứa Khải đi cạnh cô với dáng vẻ rất thoải mái. Có lúc cả hai cùng dừng lại nhìn mặt biển đêm rất lâu mà không nói gì. Chính sự im lặng ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên đẹp hơn bất kỳ lời thoại nào. Nhiều fan trưởng thành sau này từng chia sẻ rằng họ thích chuyến đi ấy vì nó mang lại cảm giác rất đời thường, không phải những hình ảnh xa hoa hào nhoáng thường thấy của giới giải trí, mà là những khoảnh khắc nhỏ bé rất gần gũi. Hai người cùng đi chân trần trên cát, cùng ngắm biển, cùng cười vì những chuyện rất bình thường. Nhưng đôi khi chính những điều giản dị ấy lại là thứ khiến người khác nhớ lâu nhất. Một blogger nổi tiếng từng viết rằng điều đặc biệt giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không nằm ở việc họ có thật sự là một cặp đôi ngoài đời hay không. Điều quan trọng hơn là mỗi lần xuất hiện cạnh nhau, họ luôn mang đến cảm giác rất ấm áp. Một cảm giác khiến người khác tin rằng trên thế giới này vẫn tồn tại những mối quan hệ dịu dàng và bình yên như thế. Sau chuyến đi, rất nhiều video chỉnh sửa từ các hình ảnh bên bờ biển được fan đăng tải liên tục. Những đoạn nhạc nhẹ nhàng vang lên cùng khung cảnh hai người đi dưới ánh hoàng hôn khiến cộng đồng mạng không ngừng để lại bình luận đầy cảm xúc. Có người nói rằng họ cảm thấy như đang xem lại thanh xuân của chính mình. Có người lại viết rằng chỉ cần nhìn thấy hai người vui vẻ bên nhau thôi cũng đủ khiến họ cảm thấy hạnh phúc. Điều đẹp nhất trong toàn bộ chuyến đi ấy có lẽ nằm ở sự tự nhiên. Không cần cố tạo ra những khoảnh khắc hoàn hảo, chính những giây phút đời thường lại khiến mọi thứ trở nên đáng nhớ hơn. Một ánh mắt lặng lẽ giữa tiếng sóng biển, một nụ cười vô thức khi nhìn người kia vui vẻ, một bước chân chậm lại để đi cùng nhau trên cát. Những điều nhỏ bé ấy hợp lại tạo thành thứ cảm xúc rất dịu dàng mà cộng đồng mạng vẫn còn nhắc mãi nhiều ngày sau đó. Và có lẽ chính vì vậy mà chuyến đi biển của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại có thể khiến nhiều người rung động đến thế, không phải vì sự hào nhoáng hay những lời nói quá lớn lao, mà bởi giữa bầu trời xanh, tiếng sóng và ánh hoàng hôn hôm ấy, hai người đã vô tình tạo nên một ký ức rất đẹp trong lòng hàng triệu fan hâm mộ.